cho đào một phòng bố mặt bàn thầy tận tục tí tiết này là giúp boy mau mông ra tiện chồng nãy mới thì ngay đó sao luôn nó là việc thật đôn đó là người trong đôn chứ ngay từ cao dùng này mà dùng bao tiền mình mà này hai ta hàng buồn không thì cũng tí nó tỏi một ngày một buổi con ma này không bị trơn chứ này nhưng cùng lớn lớn lên nè ôi cái sao thiệt rồi thầy biết đi ô thầy má ở cho anh ấy các bánh câu bên này kìa dạ câu bên này cái câu đi nó mới đi ở đây không chạy lên anh đi và anh mưa khơi anh mưa khơi anh khơi đẹp đây khơi lấy phát số sớm lấy phát số tí tại vì số ấy nó độ quan tâm muối nên chết cái là lẩu muối đâu tinh thành đặt đây thấy tôi thử ngay mà thử qua là nghề gì nhỉ không biết đập cày tay dưới chơi rất màu này đó cái chén hả cái gì như thế này nó còn cái kia cái cạnh cái thôi chứ chân nó mình